Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 53, sau khi trở về và biết được chuyện vợ chồng Lý Diệu đã làm với gia đình mình, La Phong vô cùng phẫn nộ. Ngay lập tức, anh ấy đã phóng thẳng tới dinh thự nơi vợ chồng Lý Diệu sinh sống, và rồi sau đó, cuộc chiến giữa ba chiến thần nổ ra. Lúc này, mặc dù một mình cân hai chiến thần, thế nhưng bằng vào sức mạnh kinh khủng của mình, La Phong cuối cùng vẫn đánh cho vợ chồng Lý Diệu thua tan tác. Tuy vậy, vợ chồng Lý Diệu vẫn dùng mưu kế để dành cho mình một con đường sống. Tới cuối cùng, với sự khắt khe về pháp luật, La Phong đã buộc phải từ bỏ việc lấy mạng Lý Diệu. Sau đó, trở về nhà, trải qua những chuyện vừa rồi, với thời gian ít ỏi của mình, La Phong quyết định trong khoảng thời gian ấy sẽ tranh thủ tu luyện để trở nên mạnh mẽ hơn. Còn vợ chồng Lý Diệu, lúc này đeo trên tay chiếc còng sắt, bọn họ đang bị áp giải đến tổng bộ toàn cầu của Cực Hạn Vũ Quán. Ngày hôm sau, ở tại phòng của mình, La Phong cùng A Văn vẫn đang soạn lại những bằng chứng để buộc tội vợ chồng Lý Diệu. Sau đó, khi đã tập hợp đủ, cuối cùng, La Phong quyết định sẽ giữ lại tất cả những bằng chứng này. Nhìn lên màn hình máy tính, anh ấy vô cùng hồi hộp chờ đợi toàn bộ chứng cứ được tải xuống. Cuối cùng, khi mọi thứ xong xuôi, La Phong liền tiến hành gửi những chứng cứ về Chiến Thần Cung. Rất nhanh, chỉ trong mấy phút, ở tại đại sảnh trong căn phòng của mình, Hồng đã nhận được nó và cẩn thận xem xét toàn bộ chứng cứ mà La Phong gửi lên. Ngay sau đó, ông liền sai người tìm 3 luật sư tốt nhất trong Cực Hạn Vũ Quán để theo đuổi vụ kiện này. Còn La Phong, ngay sau khi gửi đi chứng cứ, anh ấy lại nhận được một tin tốt, đó là từ bây giờ, anh ấy đã vượt qua tồn tại cấp chiến thần và trở thành nghị sĩ. Thời gian trôi đi, ngày hôm sau, vợ chồng Lý Diệu đã được áp giải tới Cực Hạn Vũ Quán, nơi sẽ mở ra phiên tòa xét xử. Trước khi hai người đi vào, ở phía sau họ, một lão giả tóc bạc đã tới. Đây chính là Nhan Hải, người khi trước đã từ chối việc giúp đỡ Lý Diệu lấy mạng La Phong. Lần này, ông ta tới đây không phải tới cứu hai vợ chồng này mà chính là tới để bắt vợ chồng hắn thi hành án. Và rồi sau đó, trong phiên tòa, mặc dù vợ chồng Lý Diệu ra sức chối cãi, thế nhưng cuối cùng bọn họ vẫn bị kết án mưu sát gia đình nghị sĩ. Sau đó, bọn họ đã bị áp giải tới khu hoang dã để chấp hành hình phạt. Lần này, áp giải đi sẽ là Liễu Tuần Sát Sứ và nghị sĩ An Bộc Hãn. Lúc này, khi phi cơ chiến đấu thông minh từ từ hạ xuống, ở phía dưới, vợ chồng Lý Diệu như lặng đi. Rất nhanh, bọn họ đã bị đưa lên phi cơ chiến đấu để đi tới khu hoang dã. Sau đó, ở trong phi cơ chiến đấu, một vị chiến thần lập tức nắm lấy cổ áo của Lý Diệu. Sau đó, ông ấy liền thách thức hắn. Thế nhưng, trong phi cơ lúc này đã xảy ra một chuyện không hay. Lý Diệu sau khi nhận được những lời đả kích tới từ vị chiến thần kia, hắn từ đó đã đột phá vượt ra khỏi cấp chiến thần. Ngay sau đó, xiềng xích bị hắn phá nát. Để rồi, chỉ trong ít giây, với thực lực của hai người, bọn họ rất nhanh đã lấy mạng được những người yếu ớt, sau đó lái chiếc phi cơ đang bốc cháy thoát khỏi sự truy cảm của quân đội. Ở tại một nơi khác, trong căn phòng của mình, sau khi nghe được tin dữ, La Phong giật mình. Ngay sau đó, anh ấy cũng không chậm trễ mà liền đi tới vị trí của vợ chồng Lý Diệu. Còn hai vợ chồng Lý Diệu, sau khi lái chiếc phi cơ xuống mặt đất, hai vợ chồng bọn họ trở nên bấn loạn. Sau đó, bọn họ như kẻ mất trí, lao tới tấn công quân đội. Trong màn đêm đen, với thực lực tồn tại cao hơn chiến thần, Lý Diệu cứ thế đánh chém, quân đội xung quanh yếu ớt, nhanh chóng bỏ mạng rồi lưỡi dao sắc nhọn của hắn. Ở một nơi xa, thông tin về Lý Diệu đã ngay lập tức được chuyển đến vào quán Cực Hạn. Lúc này, nghe được tin Lý Diệu đột phá, Hồng đã ngay lập tức lệnh cho 3 thân vệ của mình chuẩn bị, sau đó liền tới khu hoang dã để truy đuổi hai vợ chồng Lý Diệu. Rất nhanh, phi cơ chiến đấu đã tiếp cận được với vị trí. Chỉnh đốn lại tất cả một lần, chiến ý trong mắt những vị chiến thần dường như bạo nộ, hiển nhiên bọn họ muốn tới lấy mạng vợ chồng kia. Còn La Phong, với phi cơ chiến đấu của mình, anh ấy rất nhanh cũng đã tiếp cận được với hai vợ chồng Lý Diệu. Và rồi, cuối cùng La Phong cũng đuổi tới nơi, nhìn đối thủ trước mắt, anh ấy vô cùng lạnh lùng. Còn phía bên kia, Lý Diệu lúc này cũng không còn yếu nữa. Giờ đây, hắn cũng giống như La Phong, thực lực vượt qua cấp chiến thần. Hai người sau khi buông những lời cay đắng, ngay sau đó, bọn họ liền lao về phía đối phương mà đánh. Đến đây thì hết tập 54 Thôn Vệ Tinh Không. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.